Chào mừng đến với thế giới đầy khắc nghiệt, có tên gọi là chiếc bè rỉ sét. Câu chuyện của thế giới bắt đầu do khí hậu thế giới nóng lên toàn cầu, băng ở hai cực tan nhanh hơn, khiến mực nước biển dâng cao và nhấn chìm gần như toàn bộ đất liền, gây ra vô số trận đại hồng thủy cao ngất ngưỡng. Tôi cùng với 3 người bạn may mắn sống sót sau trận thảm họa. Chúng tôi tìm được các phế liệu nằm rải rác ở đất liền, tận dụng nó chúng tôi đã tạo được một chiếc bè đủ để đưa cả 4 người bắt đầu hành trình tìm kiếm nơi trú ẩn mới. Nhiệm vụ của chúng tôi là phải lái bè về phía bắc để tìm kiếm hy vọng. Trên hành trình, chúng tôi chạm trán với vô số mối nguy hiểm, hải tặc và những hiểm họa đến từ mẹ thiên nhiên. Vậy thì tôi và những người bạn có vượt qua được các mối nguy không? Hay là sẽ mãi mãi yên nghỉ dưới biển sâu? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, hiện tại 4 người tôi đang chuẩn bị lắp ráp chiếc bè thật nhanh trước khi cơn lũ kéo đến. Trong thế giới này cứ mỗi bình minh buổi sáng thì nước lũ sẽ rút xuống, trả lại vùng đất khô cằn. Có thể thấy các phế liệu và vật tư nằm rải rác ở đây, ta nên tận dụng từng thứ một để không uổng phí cái nào. Về 2 thùng chứa tôi có thể nhặt được một món đồ ngẫu nhiên trong thùng, tôi có được một băng đạn súng ngắn và một vũ khí cận chiến có sẵn khi vào thế giới. Thùng đồ tiếp theo tôi có một khẩu súng ngắn, vậy bề ngoài của khẩu súng trông như súng cơ khí tự chế, nạp đạn cực kỳ chậm. Sau một lúc loay hoay chế tạo chiếc bè thì dấu hiệu cơn lũ sắp bắt đầu, đó là mây đen kéo đến kèm theo cơn mưa nặng hạt. Ôi trời, mực nước dâng lên quá nhanh, suýt nữa thì tôi đuối nước rồi. Giờ thì chiếc bè đã tạm hoàn thiện, vẫn còn thiếu sót rất nhiều thứ, nhưng trước mắt khởi đầu vậy là ổn. Chiếc bè đang hướng về phía bắc để tìm kiếm hy vọng. Trong lúc này thì bọn tôi sẽ tự tạo hy vọng cho bản thân. Được dùng cần câu có thể móc vớt được những vật phẩm cần thiết, chẳng hạn như người đồng hành cùng tôi trục vớt được một lọ dầu gấu giúp hồi máu nhanh và tăng sát thương cận chiến. Trong thời kỳ tận thế này con người còn nguy hiểm hơn thảm họa. Từ xa có thể thấy một tên hải tặc nhắm vào bè chúng tôi. Xui cho tên này tôi có súng đã rất nhanh xử lý xong hẳn. Chiếc bè của tên này có một hộp loại hạt, khi ăn sẽ giúp hồi một lượng máu vừa phải. Được rồi, mối nguy đã xử lý xong, ta tiếp tục căng buồm và tiến lên thôi. Quanh biển sẽ có vài chiếc bè vô chủ nổi lình bình, đôi khi sẽ có tài nguyên nhặt được. Tôi có được một lọ dung dịch nước muối, tiêu hao giúp tăng tốc độ đi và bơi lội, khá có ích đấy chứ. Hiện tại đang là 400 m có thêm chiếc bè vô chủ, sẵn tiện tôi sẽ làm một ngụm nước muối cho phát huy tác dụng bơi nhanh. Quá tuyệt, một thùng chứa khẩu súng ngắn, một thùng chứa băng gạc, không biết hên hay là xui, khi tôi cố bơi về lại bè thì trời bắt đầu tối, khoảng cách từ đây bơi về khá xa, không đủ sức. Để cho an toàn tôi phải đợi cho đến sáng ngày hôm sau cho nước lũ rút xuống mới được. Đây rồi, nước đã bắt đầu rút dần, vài phút nữa thôi thì trời sẽ sáng. Cũng rất may ban đêm không có thực thể siêu nhiên hay thủy quái ở thế giới này. Tôi nhận ra rằng những chiếc bè vô chủ, thực chất có lẽ chủ bè đã bị nước lũ cuốn trôi, lúc trên bè còn cháy, có nghĩa người chủ chỉ mất tích gần đây. Khi tôi về lại bè thì mọi người đã nâng cấp chiếc bè trở nên kiên cố hơn. Có thể vài ngày tới chúng tôi sẽ biến chiếc bè thô sơ thành một con tàu khổng lồ Noe trong phim Đại Hồng Thủy. Hầu hết vật phẩm mà chúng tôi nhặt được có trong thùng chứa đa số là đạn dược và cả súng, rất hiếm khi nhặt được vật phẩm tiêu hao, vì thế tôi đang lo bọn tôi sẽ bị tàu ngọc trai đen nhắm đến. Cứ vài chục mét thì lại có cướp biển tấn công chúng tôi một lần, giống như chiếc bè của chúng tôi bị bọn cướp biển định vị vậy. Tôi tự hỏi thuyền trưởng của chúng là ai. Nhìn này, người bạn của tôi nhặt được một cái phao cứu sinh. Trong bối cảnh toàn là nước lũ lụt thì món đồ này là vô giá, phòng ngừa ai đó ăn trái ác quỷ không bơi được thì có cơ hội cứu được. Có tin xấu rồi, trước mắt chúng tôi là một cơn sóng thần cao vài chục mét đang lao nhanh về phía này. Chiếc bè bị lật do ảnh hưởng lực hút mạnh mẽ của cơn sóng, chỉ còn cách lao qua nó thôi. Mọi người bám chắc nào, nó sắp đến rồi. Ôi trời, thật không thể tin được chúng tôi đã vượt qua được con sóng khổng lồ. Bọn hải tặc cũng tham gia vượt sóng cùng chúng tôi, quá tốt, có băng gạc để hồi máu trong lúc tôi đang cần. Tình hình bây giờ sóng thần đã qua, nhưng chiếc bè của chúng tôi nó đang bị trôi dạt ở khá xa, bọn tôi phải đợi cho nước rút vậy. Ở chiếc bè này tôi có được một chiếc đèn dầu, ban đêm rất tối nên ánh sáng rất cần thiết. Cuối cùng nước đã rút xuống, ở từ xa tôi đang chú ý đến một tháp hải đăng, khả năng cao sẽ có thứ gì đặc biệt ở đó. Việc leo lên tháp không hề đơn giản, không có cầu thang, nên hai chúng tôi đang hỗ trợ lẫn nhau. Được rồi, tôi đã leo lên được tháp, trên đây có một tên gác hải đăng, vẻ mặt tên này không mấy vui vẻ, dù sao làm việc ở tháp hải đăng là công việc cô đơn nhất thế giới mà. Tôi tiếp tục nhặt được đạn và súng, cứ kiểu này tôi sẽ trở thành hải tặc buôn vũ khí cho bọn cướp biển mất. Khoan đã, đây là ống nhòm, khi có ống nhòm thì tôi sẽ giống như một cư dân biển hơn, nhưng thật sự nhìn qua thứ này rất khó nhìn, cảm giác nó có một màn sương mờ che vậy, hơi vô dụng. Trời đất, bọn hải tặc này chúng có chiêu đu dây cước tàu như trong phim vậy. Không chỉ riêng hải tặc là mối nguy, cái đáng lo hơn là cơn lốc xoáy dữ dội đang hút tất cả chúng tôi lại gần nó.
tôi đã trải qua sóng thần, giờ đến vòi rồng. Đang lúc ngàn cân treo sợi tóc như này mà bọn hải tặc vẫn cố xả đạn liên tục vào chúng tôi. Phải nói là thế giới này thật sự khắc nghiệt. Điều quan trọng là cơn lốc xoáy chết tiệt này bao giờ mới hết đây. Vài phút sau thì lốc xoáy cũng trả lại tự do cho chúng tôi. Dư chấn từ lốc xoáy để lại thật hỗn độn. May mắn rằng không ai trong chúng tôi bỏ mạng, chỉ bị giảm một lượng máu nhỏ. Lần rút nước kế tiếp, chúng tôi đụng độ phải pháo đài thô sơ của hải tặc, và chúng có cả 2 khẩu pháo binh gây sát thương cực lớn. Lại gần nhìn kỹ thì tôi gọi đây là pháo hơi tự chế. Nó như một khẩu pháo dùng khí bị nén để đẩy đạn nổ ra, thay vì đẩy bằng thuốc súng. Tài nguyên của bọn này có 2 vật phẩm tiêu hao, dầu gấu và máu cá mập. Máu của cá mập sẽ tăng sát thương tạm thời cho người dùng, không quá tệ. Để ý thì chiếc bè đang có một vài chỗ cần sửa, chiếc bố tôi đang cầm sẽ xử lý được chuyện này. Nhìn qua ống nhòm từ xa có thể thấy một công trình trông như một giàn khoang. Tôi rất muốn lại nơi đó, nhưng chiếc bè này chưa đủ kiên cố để chịu thêm các đợt tấn công của cướp biển, đành bỏ qua vậy. Hơn 2.000 mét chúng tôi gặp một cái phao tiêu, bơi lại gần tôi nhận ra là một biển báo hiệu sẽ có thị trấn an toàn. Điều này có nghĩa chúng tôi cứ tiếp tục lái bè về hướng Bắc thì sẽ đến được thị trấn tị nạn. Tệ thật, tin tốt là chiếc phao tiêu báo hiệu sẽ có nơi an toàn, tin xấu là bây giờ đang gió rất lớn. Rất nhiều cơn sóng cao đang dồn dập liên tục, khác cơn sóng thần ở chỗ chỉ có một cơn sóng. Còn đằng này quá nhiều cơn sóng lao tới, chỉ có cách duy nhất bám chắc vào thân bè và ước nó sẽ sớm kết thúc thôi. Tạ ơn trời, chúng tôi đã cầm cự hết sức lực mới có thể không mất một ai. Thật may mắn khi không có thảm kịch xảy ra. Có một xác tàu nằm gần bè chúng tôi. Đây là lần đầu tôi thấy một con tàu bị đắm to như vậy từ lúc vào thế giới này. Tôi đã khám xét con tàu không có gì khác ngoài khẩu pháo làm bằng thùng dầu này. Bất ngờ rằng tôi có thể dùng bình thường và đem được về bè. Với khẩu pháo này thì sẽ là một sức mạnh to lớn đập tan bọn hải tặc. Chúng tôi không phải là chúng tôi đi theo con đường chính nghĩa. Vì thế có thể gọi bốn bọn tôi là hải quân tự do. Hiện giờ chúng tôi đang hướng thẳng về phía tòa nhà màu trắng ở phía đông. Tuy nhiên, việc ép con bè chạy cắt gió như thế này là một thử thách thực sự. Gió thổi ngược từ hướng nam đến bắc, khiến cánh buồm liên tục bị mất bọc gió mỗi khi chúng tôi cố bẻ lái, làm chiếc bè gần như đứng khựng lại trên mặt nước. Chiếc bè chỉ ở theo hải trình theo đường thẳng ở phía bắc là cùng, không thể bè lái qua phải hay trái. Có lẽ chúng ta sẽ bỏ qua công trình đó hướng đến công trình khác. Trong khi 4 người chúng tôi tấn công căn cứ của hải tặc, thì không may có một thành viên đã gục, nhưng may mắn băng gạc có thể cứu sống cậu ta. Tôi cũng đang mất máu rất nhiều, tôi không muốn chết dưới tay bọn hải tặc bẩn thỉu tí nào. Lộ trình ngay lúc này đã hơn 3.500 mét. Có vấn đề là một con tàu khá lớn đang gắt gao đuổi theo chúng tôi, đồng thời đằng trước lại là những cơn sóng lừng đã hình thành do gió mạnh. Nhưng không sao, chúng tôi đã vượt qua sóng lừng nên đã có kinh nghiệm, với lại cơn sóng nó sẽ giúp ngắt đuôi con tàu đang đuổi theo chúng tôi. Chúng tôi đã đi được 4.200 mét, nhìn từ ống nhòm tôi thấy một cái cánh quạt khổng lồ nằm trên tảng băng trôi. Tôi định bụng sẽ nhặt nó để làm chân vịt tự chế cho chiếc bè, chắc chắn sẽ được danh hiệu chiếc bè có tốc độ nhanh nhất ở vùng biển này. Nhưng đáng buồn thay thứ này chỉ là vật làm kiềng, không thể tương tác, thế là dập tắt ước mơ làm vua hải quân rồi. Trong lúc tôi mót vài thứ linh tinh rải rác, tôi may mắn nhặt được một chiếc mũ đầu lâu, tác dụng sẽ giúp bảo vệ phần đầu của tôi. Trên bộ phận con người phần đầu là phần quan trọng nhất, vì vậy chiếc mũ này rất đáng giá. Is anyone receiving? This is Safe Haven Outpost. Repeat, Safe Haven Outpost. Holding steady up north. Chiếc máy phát vô tuyến mà chúng tôi đã nhặt được phát ra một thông điệp của một người đàn ông bí ẩn. Anh ta nói rằng sẽ có tiền đồn an toàn ở phía Bắc đang ổn định. Có thể đây là một lời mời kêu gọi những ai còn sống sót như chúng tôi hãy tìm đến đó. Cuối cùng thì mục tiêu tìm hy vọng ở phía Bắc của 4 người chúng tôi đã được đảm bảo. Cố gắng thêm vài nghìn mét nữa thôi thì chúng ta sẽ có cơ hội làm lại mọi thứ từ đầu. Kể từ lúc bước chân vào thế giới này, chúng tôi đã trải qua không ít thảm họa thiên nhiên và cả sự vô cảm, tàn nhẫn của con người khi ngày tận thế ập xuống. Khi mọi thứ sụp đổ, có những người sẵn sàng làm bất cứ điều gì để sống sót. Nhưng thôi, tạm gác những chuyện đó sang một bên, giờ chúng tôi chỉ muốn câu cá, ngắm biển, nhìn về phía đường chân trời và hát một bài để quên đi những thứ không đáng nhớ. Ở lộ trình hơn 5.000 mét, chúng tôi bị tấn công bởi bè hải tặc có số lượng hải tặc đông nhất từ trước đến giờ. Tất cả chúng đều trang bị đủ súng các loại. Chúng tôi phải rất chật vật mới tiêu diệt được toàn bộ từng tên, ngay cả khi bè của chúng không có tài nguyên súng hay là vật phẩm tiêu hao để nhặt cả. Điều quan trọng là không có nổi một món đồ nào từ chúng. Vì vậy chúng tôi vừa mất máu, vừa giảm số lượng đạn dược, xem như là cuộc chiến vô nghĩa. Lỡ như bị tàu hải tặc khác tấn công thêm lần nữa thì chúng tôi sẽ thất bại. Nhìn này, ở trước có một công trình trông như trạm phát sóng. Hiện giờ ta đang rất nghèo tài nguyên, nếu may mắn thì trạm phát sóng sẽ cấp đủ tài nguyên cần thiết cho chúng tôi. Đây rồi, vừa đến được trạm phát sóng thì thật trùng hợp nước cũng đã rút xuống. Bên trong chúng tôi gặp phải những người mặc bộ đồ đặc nhiệm thù địch. Họ không được thân thiện khi xả đạn về phía bọn tôi. Hạ được vài tên thì tôi mới biết chúng là nhà khoa học, vậy có nghĩa rằng là người của chính phủ.
Tôi thắc mắc rằng trạm phát sóng thì sẽ có kỹ thuật viên và nhân viên vận hành bên trong, thế tại sao lại chỉ có nhà khoa học? Đã vậy chúng còn mặc đồ của đặc nhiệm phản ứng nhanh. Nơi này khá là rộng và có rất nhiều tên thù địch như vậy. Theo giả thuyết của tôi thì có lẽ bọn này đang thí nghiệm điên rồ gì đó, nên thí nghiệm thất bại họ mới cần hỏa lực để giải quyết rắc rối gây ra. Mất rất nhiều thời gian và công sức chúng tôi đã đến được khu vực cuối cùng của trạm. Căn phòng này chỉ có một chiếc máy phát vô tuyến và một tấm bảng được ghi chú. Nội dung ghi rằng ta sẽ cần 2 bình dầu khí ga để trong đây, sau đó làm phát nổ 2 bình ga để khiến cho trạm kích hoạt chuông báo động, mục đích cho đội cứu hộ hoặc chính phủ biết có người ở đây. Tóm lại chúng tôi sẽ cần đi tìm 2 bình khí ga, đem vào trong phòng đó và làm phát nổ. Nếu đúng theo tấm bảng ghi chú nói thì chúng tôi sẽ được đội cứu hộ đến giải cứu. Xem này, tôi quên nói một trong chúng tôi có người nhận được một khẩu súng 6 nòng hạng nặng. Đây có lẽ là vũ khí tối tân nhất ở thế giới này rồi, nhưng đáng tiếc giờ tôi không có đạn súng máy, đành trả lại cho người nhận được vậy. Phải nói là súng 6 nòng rất mạnh, nhưng độ giật cũng rất mạnh, khó nhắm khi bắn. Tôi cũng không thích dùng súng hạng nặng, dùng những vũ khí tôi đang có là đã đủ. Một lúc lâu sau, tôi và người bạn thân đã tìm thấy 2 thùng khí ga trên một con tàu nhỏ tự chế. Nhưng thật kỳ lạ, dù chúng tôi vẫn có thể tương tác với 2 thùng ga này, lại không thể nhặt chúng lên được. Chắc hẳn là lỗi rồi, cứ tưởng đã có cơ hội được giải cứu, cuối cùng lại thành ra như này. Không còn cách nào khác, chúng tôi đành tiếp tục lên bè và theo hải trình hướng về phía bắc thôi. Ở vị trí hơn 6.000 mét, việc bị tàu hải tặc đánh úp bất ngờ không có gì lạ. Người đồng đội của tôi lại chết một lần nữa, thật xui xẻo cho cậu ta. Cấu trúc của chiếc bè hiện tại cũng đã được chúng tôi tu sửa nâng cấp trông cứng cáp và có độ phòng thủ hơn, mong rằng không bị nhấn chìm trước khi đến được tiền đồn an toàn. Hãy để ý thì sẽ thấy người bạn của tôi, cậu ta đang cố bơi về phía con tàu hải tặc. Mục đích anh ta mạo hiểm tính mạng như vậy là do con tàu đó có vẻ chứa đồ có giá trị. Việc diễn ra suôn sẻ thì bất ngờ con tàu quay tròn dữ dội, sau đó nó chìm xuống mặt biển hoàn toàn. Chết tiệt thật, ta đã mất đi một người bạn tin cậy. Trong lúc này lại có tàu hải tặc tấn công, thậm chí tàu của chúng còn trang bị của bom thủy lôi ở mũi tàu. Tàu của chúng áp sát lại gần bè chúng tôi thì sẽ chết chắc. Hoàn cảnh bây giờ đang rất nguy hiểm, bọn hải tặc được trang bị hỏa lực tận răng. Ba chúng tôi có 2 lựa chọn, một là lái bè bỏ mặc người bạn bị chìm rời khỏi nơi nguy hiểm này, 2 là cố gắng cầm cự cho đến khi nước rút. Nếu bỏ mặc cậu ta thì sẽ mất đi tính đạo đức của một con người. Chúng tôi nhất quyết ở lại cứu bằng được cậu ta cho đến còn hơi thở cuối cùng. Quá tốt, được cứu rồi, nước đã rút xuống trước khi con tàu thủy lôi đâm vào bè. Ôi trời, thế quái nào lại có con cá mập bị mắc cạn. Tôi hơi bất ngờ vì có sinh vật sống ở đây. Vậy là cuối cùng không có ai bỏ mạng ở vùng đất này. Người bạn bị chìm anh ta đã được cứu sống. Thời gian vẫn còn nhiều nên tôi tranh thủ thu gom các vật dụng nâng cấp chiếc bè. Đây là con tàu thủy lôi của bọn hải tặc và cũng là con tàu lớn nhất mà chúng tôi từng gặp. Nhìn sang tàu của phản diện thì chúng tôi chỉ biết ước, còn quay lại nhìn cái bè của mình thì tôi nghi ngờ liệu đây có còn được tính là phương tiện di chuyển hay không. 6.600 m, một chiếc trực thăng không biết từ đâu ra đang truy cùng diệt tận chúng tôi. Và ngay từ xa là tiền đồn an toàn theo như người đàn ông bí ẩn nói từ máy phát sóng vô tuyến. Mặc kệ chiếc trực thăng, điều quan trọng hơn hết là chúng tôi đã đến được tiền đồn tị nạn. Chúng tôi đã vào bên trong tiền đồn, dường như không có một người nào ở đây, nhưng có dấu hiệu của con người từng sống, có lời chú và tháp canh quan sát. Trong khi bọn tôi còn tò mò về nơi này, bất thình lình hiện một thông báo quân đội hải tặc của thuyền trưởng dâu muối tấn công. Đồng thời từ phía xa, một con tàu hải tặc khổng lồ đang tiến thẳng vào tiền đồn. Đến lúc này chúng tôi mới nhận ra mình đã bị lừa. Giọng nói của người đàn ông trong máy phát vô tuyến thực chất chính là thuyền trưởng dâu muối. Hắn đã lợi dụng thảm họa đại hồng thủy để giả làm người cứu hộ, dụ những người sống sót đến tiền đồn của hắn. Sau khi mọi người đặt chân đến đây, bọn chúng lập tức giăng bẫy, cướp bóc và giết sạch những người đã tin vào lời hắn, giống như những gì chúng tôi sắp phải đối mặt. Muốn thắng cuộc chiến này, 4 chúng tôi phải phân chia đội hình để chiến đấu. Tôi sẽ lo pháo binh, còn 3 người kia sẽ lo bộ binh. Tôi cứ nghĩ xử lý xong đám này thì sẽ kết thúc, nhưng không, tiếp tục đợt tấn công thứ 2 của hải tặc. Chúng tôi ai cũng đã kiệt sức và bị thương ở đợt chiến đấu đầu tiên. Tôi e rằng trận chiến này một trong số bọn tôi sẽ phải bỏ mạng. Được rồi, thật mừng khi không có ai gục xuống. Và vẫn chưa dừng lại, bọn khốn kiếp hải tặc lại ập vào tiền đồn. Thanh máu của tôi đang yếu nghiêm trọng, tôi cần dưỡng thương một lát. Xong đợt thứ 3, giờ đến đợt thứ 4. Có lẽ nếu chúng ta giành chiến thắng trong cuộc chiến ở đợt này và đợt kế tiếp, thì tên trùm hải tặc khét tiếng thuyền trưởng dâu muối sẽ xuất hiện. Chúng tôi có chia nhau ra để tìm quanh tiền đồn để xem có thể nhận được những gì cho cuộc chiến, nhưng tuyệt nhiên không hề có một băng gạc hay một chút đạn dược. Việc cạn kiệt trang bị ngay lúc này là một đòn chí mạng với bọn tôi. Rất khó để thắng trận chiến quyết định mà không được trang bị đầy đủ súng ống. Bên phía hải tặc thì có hỏa lực không thể đếm xuể, còn bên phía 4 người tôi không có gì khác ngoài 4 cái xác biết đi, giống như trận chiến giữa con mèo và con hổ vậy. Ôi không, đã có 2 người tử trận, đồng nghĩa với việc giảm 50% sức mạnh, không còn băng gạc để cứu họ.
Giờ chỉ còn tôi và người bạn đáng tin cậy là niềm kỳ vọng cuối cùng thôi.